Vào lúc 8 giờ 46 phút sáng ngày 11 tháng 9 năm 2001 theo giờ miền đông nước Mỹ, một chiếc Boeing 767 đã lao thẳng vào tòa tháp Bắc của Trung tâm Thương mại Thế giới tại New York. Ở phía bên kia địa cầu, trong một hang động nào đó thuộc tỉnh Khost, Afghanistan, Bin Laden, kẻ chủ mưu toàn bộ vụ tấn công khủng bố, cùng các thành viên tổ chức Al-Qaeda đã nắm được tin tức chấn động này qua đài phát thanh. Giữa lúc các thành viên đang hân hoan chúc tụng nhau và tạ ơn Thánh Allah, thì Bin Laden lại có một màn trình diễn. Hắn bình thản giơ lên hai ngón tay. Cử chỉ này dĩ nhiên không phải là ám chỉ sự sánh đôi hay chiến thắng, mà là báo hiệu rằng sẽ còn một chiếc máy bay thứ hai nữa. Chỉ 17 phút sau đó, tòa tháp Nam của tháp đôi Trung tâm Thương mại Thế giới đã hứng chịu cú đâm từ chiếc máy bay thứ hai. Hành động tàn khốc tựa như Thanos đời thực này đã gây chấn động mạnh cho tất cả các thành viên Al-Qaeda có mặt tại hiện trường. Nhưng hành động kế tiếp của Laden mới thực sự khiến họ phát cuồng khi hắn giơ lên ngón tay thứ ba. Quả nhiên, vào lúc 9 giờ 37 phút sáng, chiếc máy bay hành khách thứ ba đã lao vào lầu năm góc. Trên thực tế, mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Bin Laden sau đó còn giơ tiếp ngón tay thứ tư. Mục tiêu của chiếc máy bay thứ tư là tòa nhà Quốc hội Hoa Kỳ. Nhưng phi vụ này đã thất bại. Chúng ta tạm thời không bàn chi tiết ở đây. Trong sự kiện 9/11, các mục tiêu mà 4 chiếc máy bay này nhắm tới lần lượt tương ứng với các trung tâm chính trị, thương mại và quân sự của Hoa Kỳ. Trong toan tính của Bin Laden, một khi hoàn thành các cuộc tấn công đánh vào những trọng địa này, liên minh lỏng lẻo gồm 50 bang của Hoa Kỳ sẽ không thể tránh khỏi kết cục tan rã. Vị thế của nó như một thực thể chính trị sẽ bị sụp đổ và tiêu vong. Khoan bàn đến việc mục đích cuối cùng này có thành hiện thực hay không, thì việc tái hiện thành công câu chuyện chàng David đấu gã khổng lồ Goliath ít nhất cũng đã giúp Laden có một màn thể hiện phong độ nhất trong đời trước đám tín đồ của mình. Vậy vấn đề đặt ra là, theo hồ sơ ghi nhận, phía Mỹ đã bắt đầu chú ý đến Bin Laden với tư cách là một tên khủng bố từ tận năm 1996. CIA đã lập riêng một đơn vị chuyên trách về Laden có mật danh Alex Station, trạm Alex, còn FBI thì thành lập tổ hành động đặc biệt S9 để đối phó với hắn. Đông nhân lực, lắm tiền bạc đến thế, người ta đã vươn vòi bạch tuộc từ Kandahar đến tận Brooklyn rồi, mà các vị cứ trơ mắt đứng nhìn Laden giương cờ, đeo huy chương, rồi cùng đám anh em tạo dáng trong hang núi hay sao? Kỳ thực, nếu lật lại báo cáo điều tra của Ủy ban 9/11, sẽ không khó để nhận ra rằng nước Mỹ đã từng ở rất gần cơ hội ngăn chặn thảm họa này đến nhường nào. Đáng lẽ họ đã có thể xử lý mọi việc một cách ung dung, dư dả, nhưng kết cục lại là sự vội vã, cuống cuồng trong hoảng loạn. Ai cũng biết rằng cướp máy bay là một công việc, ngành nghề, đòi hỏi hàm lượng kỹ thuật rất cao. Công việc này không chỉ yêu cầu người thực hiện phải có khả năng cận chiến nhất định, mà quan trọng hơn cả là bản thân kẻ cướp máy bay phải biết lái máy bay trước đã. Dựa trên lịch sử hoạt động của tổ chức Al-Qaeda, trong văn bản gốc dùng từ lóng, công ty khích lệ, mà chúng ta đã biết, ngoại trừ việc từng chiếm giữ chớp nhoáng 4 chiếc máy bay vào ngày 11 tháng 9 năm 2001, thì kể từ khi khởi nghiệp đến nay, tổ chức này chưa từng sở hữu bất kỳ một chiếc máy bay nào. Vậy, làm thế nào mà họ học được kỹ năng chuyên nghiệp là cướp máy bay? Người đầu tiên mở lớp huấn luyện, đóng góp kiệt xuất trong việc đào tạo và cung ứng nhân tài tương lai cho tổ chức có tên là Ali Abdul Saud Mohammad. Ali Abdul Saud Mohammad là người Ai Cập, trước đây từng phục vụ trong quân đội Ai Cập và giữ quân hàm thiếu tá lục quân. Năm 1981, những quân nhân ám sát Tổng thống Ai Cập Sadat chính là lính dưới quyền của Mohammed. Sau vụ ám sát này, Mohammed đầu quân dưới trướng Ayman al-Zawahiri, nhân vật số 2 của Al-Qaeda sau này, chính thức hoàn thành bước ngoặt quan trọng của cuộc đời, từ một sĩ quan quân đội biến thành một tên lính chuyên nghiệp phục vụ cho lũ cướp. Nhìn chung, Mohammed là một tuyển thủ có năng lực cực kỳ xuất sắc về mọi mặt. Hắn thông thạo nhiều ngôn ngữ, ngoài tiếng mẹ đẻ là tiếng Ả Rập, hắn còn nói trôi chảy tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng Hebrew. Ngoài ra, Mohammed sở hữu chiều cao 1m85, cân nặng 90 kg. Hắn không chỉ sinh ra đã có vóc dáng khôi ngô, khỏe mạnh mà còn là một cao thủ võ thuật. Vì thế, sau khi có được nhân tài này, Zawahiri quyết định
thép tốt phải dùng vào lưỡi dao. Y giao cho Mohammed một nhiệm vụ duy nhất, thâm nhập vào nội bộ Cục Tình báo Trung ương Hoa Kỳ, CIA. Năm 1984, Mohammed không cần ngụy trang hay che đậy gì, cứ thế đường hoàng bước thẳng vào trạm tình báo CIA ở Cairo. Sau đó rất nhanh, CIA đã trình diễn hệ thống thẩm tra nhân sự nghiêm ngặt, một thạch mỉa mai của mình. Mohammed thế mà lại nhận được thư mời làm việc, offer, chẳng tốn chút công sức nào. Sau đó, hắn được phái đến trạm tình báo Frankfurt Dick, trở thành một điệp viên hai mảng. Có lẽ vì mọi chuyện diễn ra quá trơn tru nên Mohammed sinh ra chủ quan khinh địch. Không lâu sau, trong một lần làm nhiệm vụ, Mohammed đã tiết lộ thân phận thật của mình cho một vị imam, giáo sĩ trong nhà thờ Hồi giáo, kết quả là bị tố giác và lộ tẩy. Thế nhưng, những hành động tiếp theo của CIA thực sự như thể bị Louis XVI nhập, ý chỉ sự mất đầu, mất não, khiến người ta không thể nào hiểu nổi. Thứ nhất, họ không hề bắt giữ Mohammed mà chỉ chấm dứt hợp đồng làm việc. Thứ hai, việc thông báo danh tính thực của kẻ này cho các cơ quan khác của Mỹ, một việc chỉ cần gọi cú điện thoại hay gửi cái email là xong, thế mà CIA lại trì hoãn đến tận vài tháng trời. Ở chiều ngược lại, hành trình của Mohammed còn nực cười hơn nhiều. Đầu tiên, hắn tận dụng giấy xác nhận công tác trước đó của CIA để xin được visa nhập cảnh vào Mỹ. Sau đó, hắn thậm chí còn không để lãng phí thời gian trên chuyến bay đường dài. Hắn tán tỉnh được một người phụ nữ Mỹ ngay trên máy bay, vừa hạ cánh là đi đăng ký kết hôn luôn, rồi thuận lý thành chương lấy được quốc tịch Mỹ. Chuyện càng khó tin hơn là một năm sau, Mohammed thế mà lại gia nhập lục quân Hoa Kỳ. Chưa hết, nhờ thành tích xuất sắc trong quân ngũ, hắn còn được cử đi đào tạo chuyên sâu tại trường chiến tranh đặc biệt John F. Kennedy. Tại đây, sau khi học đủ các kỹ năng tác chiến đặc biệt như bắt cóc, ám sát và cướp máy bay, hắn quay ngoắt trở lại Afghanistan để làm giáo quan huấn luyện cho tổ chức Al-Qaeda. Đây mới gọi là đỉnh cao của chiêu gậy ông đập lưng ông, nguyên văn là nguyên thang hóa nguyên thực. Tất nhiên, câu chuyện kể trên chỉ hé lộ một góc nhỏ tảng băng chìm về những pha xử lý đi vào lòng đất của CIA trong toàn bộ sự kiện 9/11. Những nội dung tiếp theo sẽ giúp mọi người thấy toàn diện hơn về sự nghiệp dư đến mức líu cả lưỡi của cơ quan này. Người đầu tiên tại Mỹ giao tranh với tổ chức Al-Qaeda và cũng là người sớm nhất nhìn thấy trước khả năng làm nên chuyện của tổ chức này chính là giám đốc phân bộ chống khủng bố của FBI, John Patrick O'Neill. Kinh nghiệm chống khủng bố của O'Neill bắt đầu từ năm 1995. Tháng 2 năm đó, ông đón nhận đối thủ quan trọng đầu tiên trong sự nghiệp của mình, tên khủng bố khét tiếng Ramzi Youssef. Thực tế, ý tưởng đánh sập tòa tháp đôi Trung tâm Thương mại Thế giới WTC không phải đến từ Bin Laden. Tác giả gốc của ý tưởng này chính là gã Youssef này. Là người Hồi giáo đầu tiên thực hiện thành công một cuộc tấn công khủng bố ngay trên lãnh thổ Hoa Kỳ, Youssef từ rất sớm đã nung nấu ý định xới tung chân móng của tòa tháp đôi. Dựa vào nền tảng kiến thức chuyên ngành kỹ thuật điện có được khi theo học tại Học viện Swansea, Anh, và các khóa huấn luyện đặc biệt sau đó tại trại huấn luyện Peshawar, Afghanistan, Youssef đã luyện được kỹ nghệ chế tạo bom tinh vi. Năm 1993, hắn lái một chiếc xe chở 1.500 pound, khoảng 680 kg thuốc nổ, đỗ tại bãi đậu xe tầng hầm tháp Bắc của Trung tâm Thương mại Thế giới và kích nổ thành công. Vụ nổ khiến 6 người thiệt mạng và 1.042 người bị thương. Tuy nhiên, do Trung tâm Thương mại Thế giới sở hữu kết cấu an toàn thuộc hàng siêu chuẩn, vượt trội vào thời điểm đó, nên đương lượng nổ của Youssef chưa đủ để quật ngã tòa tháp đôi. Năm 1994, Youssef lại không ngơi nghỉ mà lên kế hoạch cho một chuỗi tấn công khủng bố quy mô lớn mang tên Bojinka, Oplan Bojinka, kế hoạch Bojinka. Mục tiêu bao gồm cả giáo hoàng John Paul II và Tổng thống Clinton. Tuy nhiên, trước khi kế hoạch này thành hình, chiến dịch truy bắt xuyên quốc gia do John O'Neill chủ trì đã tóm gọn Youssef khi hắn đang lẩn trốn tại Islamabad, Pakistan. Người ta kể rằng, trong quá trình áp giải Youssef, một tình tiết đầy kịch tính đã diễn ra. Khi máy bay bay qua New York, viên cảnh sát áp giải đã huých mạnh vào người Youssef, chỉ tay xuống tòa tháp đôi và nói, nhìn đi, tòa nhà vẫn còn đứng sừng sững kia kìa. Câu trả lời của Youssef lúc đó là,
Nếu tổ chức cấp cho tao thêm chút kinh phí nữa thôi, thì nó đã không còn đứng đó đâu. Quả thực, hãy để viên đạn bay thêm một lúc nữa. Năm 1998 tiếp nối sau đó là một cột mốc quan trọng trên con đường làm ăn phát đạt và bành trướng thế lực của Al-Qaeda. Tháng 2 năm đó, Bin Laden tuyên bố thành lập Mặt trận Hồi giáo Quốc tế thánh chiến chống người Do Thái và thập tự chinh, đồng thời ban hành sắc lệnh tôn giáo Fatwa, chính thức phát động cuộc thánh chiến toàn diện chống lại Hoa Kỳ. Ngày 7 tháng 8 cùng năm, các thành viên Al-Qaeda đã thực hiện một cuộc tấn công khủng bố liều chết nhắm vào Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Kenya. Một chiếc xe tải chở đầy thuốc nổ đã được kích nổ ngay tại lối vào phía sau của Đại sứ quán. Vụ nổ khiến 213 người thiệt mạng và 4.000 người bị thương. Chỉ 8 giờ sau vụ án, hàng chục đặc vụ FBI dưới quyền John O'Neill đã lên chuyên cơ bay thẳng đến Kenya để mở cuộc điều tra. Phải nói rằng, màn chào sân này của Al-Qaeda vẫn còn khá non nớt. Đầu tiên, thông qua các nhân chứng, FBI biết được vụ đánh bom đại sứ quán tại Nairobi được thực hiện bởi hai kẻ, một tài xế và một kẻ trợ thủ. Nhiệm vụ chính của gã trợ thủ này là xuống xe trước khi xe tải phát nổ, ném một quả lựu đạn vào trong khuôn viên đại sứ quán. Hành động này nhằm thu hút đám đông hiếu kỳ chạy ra khỏi tòa nhà để quan sát, từ đó tối đa hóa thương vong khi chiếc xe tải phát nổ. Theo kế hoạch ban đầu, cả hai huynh đệ này sẽ cùng nhau tử vì đạo và đoàn tụ trên thiên đường. Kết quả là, gã trợ thủ tên Mohammed Al-Ovali này, sau khi ném lựu đạn xong, bỗng dưng đổi ý. Hắn kiểu như, huynh đệ à, xin lỗi nhé, tự nhiên nhớ ra ở nhà còn chút việc, đệ đi trước đây. Sau khi nắm được thông tin này, FBI đã nhanh chóng bắt giữ thành công Al-Owali. Ngay sau đó, trong cuộc thẩm vấn chớp nhoáng, Al-Owali cuối cùng không chịu nổi áp lực đã khai ra một manh mối then chốt. Đó là một số điện thoại mà hắn đã gọi ngay lập tức sau khi vụ nổ xảy ra. FBI sau đó đã chuyển số điện thoại này cho CIA. Đây là một thông tin vô cùng quan trọng, bởi số điện thoại này thuộc về trạm trung chuyển thông tin của Al-Qaeda đặt tại Yemen. Trong một khoảng thời gian khá dài, Al-Qaeda đều sử dụng số điện thoại này để điều phối các hoạt động khủng bố ra bên ngoài. Thế nhưng, điều đáng nói là sau đó, CIA lại từ chối chia sẻ với FBI bất kỳ nội dung nghe lén nào liên quan đến số điện thoại này. Thực tế, việc từ chối chia sẻ thông tin tình báo chính là thái độ làm việc xuyên suốt của CIA trong toàn bộ sự kiện 9/11. Và kẻ khởi xướng, đầu têu cho tất cả chuyện này có tên là Michael Sauer. Michael Sauer là một trí thức Mỹ điển hình, từng lấy bằng cử nhân lịch sử và tiến sĩ quan hệ quốc tế. Năm 1982, Sauer gia nhập CIA, chủ yếu phụ trách công tác phân tích tình báo ở hậu phương. Bước chuyển mình từ một tú tài cầm bút sang một thống soái cầm quân bắt đầu vào năm 1996. Năm đó, CIA chủ trì thành lập một trạm tình báo chuyên trách về vấn đề Bin Laden, chính là trạm Alex Station nổi tiếng. Sauer, người đã miệt mài phân tích tình báo ở hậu trường suốt 14 năm, bất ngờ được đẩy lên tiền tuyến, đảm nhiệm vai trò tổng phụ trách trạm Alex. Kiểu điều chuyển nhân sự đưa hậu cần lên tiền tuyến này đã dẫn đến hàng loạt mâu thuẫn trốn công sở. Một trong số đó là việc các đơn vị hợp tác thường xuyên tỏ thái độ không phục đối với sếp Sauer. Và người có tiếng nói phản đối gay gắt nhất không ai khác chính là John O'Neill của FBI. Sau vụ đánh bom đại sứ quán, sự bất mãn của O'Neill đối với Sauer đã lên đến đỉnh điểm. Nguyên nhân là do trong quá trình điều tra, FBI đã phát hiện một thông tin động trời. Hóa ra từ một năm trước đã có người bước vào đại sứ quán và tiết lộ với nhân viên rằng đang có kẻ lên kế hoạch tấn công khủng bố nhắm vào nơi này. Đại sứ quán đã ngay lập tức cung cấp tin tình báo này cho trạm Alex. Thế nhưng, với tư cách là tổng phụ trách, Sauer lại phớt lờ cảnh báo quan trọng này. Chính vì vậy, ngay sau khi vụ án xảy ra, trong cuộc họp của nhóm chống khủng bố, O'Neill đã công khai chất vấn trạm Alex. Các người có làm ăn cho ra hồn người được không vậy? Nếu sớm điều tra theo manh mối đó, thì liệu có xảy ra cơ sự ngày hôm nay không? Ở phía bên kia,
Sawyer cũng lý lẽ hùng hồn. Với cái loại người chủ động tìm đến đầu hàng và rêu rao rằng mình có tin mật ấy à? Một tuần CIA chúng tôi tiếp đến 40 kẻ như thế. Ai dám đảm bảo những tin báo kiểu này đều có giá trị? Nhân lực vật lực bỏ ra thì FBI các ông có chịu chi không? Đúng là đứng nói chuyện thì không biết đau lưng. Ý nói thì dễ, làm mới khó. Sau cuộc họp tàn rã trong không vui, Sawyer quay về và lập tức ra một tiết luật cho cấp dưới. Nếu không có sự cho phép của đích thân ông ta, trạm dây lách không được phép chia sẻ bất kỳ thông tin tình báo nào cho FBI. Dĩ nhiên, ngoại trừ mâu thuẫn cá nhân với O'Neill, việc Sawyer giữ miếng với người nhà còn có những động cơ khác. Trong đó nguyên nhân chính là vấn đề muôn thuở trốn công sở. Rốt cuộc thành tích sẽ tính cho ai? Để mọi người dễ hình dung, cần nói rõ sự khác biệt giữa CIA và FBI. Trong ấn tượng truyền thống của chúng ta, CIA là một tổ chức toàn năng. Trên thì lật đổ chính quyền, thực hiện ám sát. Dưới thì đánh cắp tin mật, gây rối phá hoại. Nhưng trên thực tế, CIA không hề có quyền hành pháp, quyền bắt giữ như FBI. Vào thời điểm đó, chính phủ Hoa Kỳ định tính hành vi khủng bố là tội phạm hình sự nghiêm trọng, nghĩa là đây là công việc của FBI. CIA trong công tác chống khủng bố lúc bấy giờ chỉ đóng vai phụ là đơn vị cung cấp thông tin tình báo. Điều này khiến từ trên xuống dưới CIA nảy sinh một tâm lý rất đáng suy ngẫm. Người không vì mình, trời chu đất diệt. Tại sao tôi phải xun xoe dâng tin cho FBI, tốn bao công sức, kết quả họ đi bắt người, nhận thưởng, lên trang nhất báo chí, còn tôi thì được cái gì? Sawyer hiển nhiên không cam chịu vai phụ mờ nhạt đó. Ông ta còn có một hệ thống logic tự biện hộ cho mình. Các hành động bắt bớ tức thời của FBI chẳng những chỉ tóm được đám tôm tép, lâu la mà còn gây ảnh hưởng đến toàn bộ mạng lưới tình báo, khiến mọi manh mối đều bị đứt đoạn ngay từ đầu. Như thế sẽ chẳng bao giờ tóm được cá lớn là đám lãnh đạo cao cấp của Al-Qaeda. Vì thế, toàn tính riêng của Sawyer là chỉ cung cấp thông tin cho cấp ra quyết định cao hơn, sau đó tung đòn chí mạng trực tiếp. Mục tiêu chỉ có một: Bin Laden. Vào vụ đánh bom lớn tại Nairobi, Sawyer đã vạch ra một phương án đo ni đóng đới riêng cho Bin Laden. Ông ta dự định dùng tiền mặt để mua chuộc một số thành viên bộ tộc Pashtun tại địa phương, sau đó để những người này trà trộn vào doanh trại của Al-Qaeda, thực hiện một cuộc đột kích bắt cóc Bin Laden, cuối cùng sẽ bí mật chuyển Bin Laden sang Ai Cập. Sawyer tỏ ra khá đắc ý với phương án này của mình. Vì theo ông ta, đây không chỉ là diệu kế tùy cơ ứng biến, tận dụng nguồn lực tại chỗ, mà còn là cao chiêu, gắp lửa bỏ tay người. Các biện pháp thẩm vấn nguyên thủy, tra tấn, khét tiếng của Ai Cập chắc chắn sẽ khiến Laden phải lên bờ xuống ruộng. Một khi hắn chết vì lý do bất khả kháng nào đó, thì đây chính là mượn tay người Hồi giáo giết người Hồi giáo, chẳng liên quan chút nào đến Mỹ. Tuy nhiên, khi ông ta tự tin đệ trình phương án này lên Giám đốc Trung tâm chống khủng bố Nhà Trắng Richard Clark, thì lại nhận về một trận mắng té tát vào mặt. Clark hỏi trước, ông nghĩ chiến dịch kiểu này cần mua chuộc bao nhiêu người Pashtun địa phương? Sawyer đáp, ước chừng phải cả 100. Clark không kiềm chế nổi nữa. Đúng là một gã ngu đần đáng đưa vào viện bảo tàng. Ông bảo với hàng trăm người bản địa rằng, tao cho tiền, tụi bay đi bắt trói Bin Laden về cho tao. Rồi đám người đó giữ bí mật tuyệt đối cho ông. Cuối cùng còn giao người chót lọt. Chuyện này có khả thi không hả? Chưa kể, CIA các người tốn bao nhiêu năm trời, còn chẳng cài cắm nổi dù chỉ một nội gián vào bên trong Al-Qaeda. Giờ đùng một cái, ông bảo sắp xếp cả 100 người là được ngay sao? Sau màn mất mặt trước lãnh đạo, Sawyer vẫn chưa từ bỏ. Kế này không thành thì 7 kế khác. Đầu năm 1999, Sawyer nhận được tin báo bản thân Bin Laden có khả năng xuất hiện tại vùng núi Hindu Kush, Afghanistan. Khu vực này có tổng cộng 8 đến 10 địa điểm được CIA đánh dấu là trại huấn luyện tiềm năng của Al-Qaeda. Thế là ông ta lại tìm đến Clark. Sếp ơi, khẩn trương lên, cho ném bom giải thảm trực tiếp luôn đi. Khi Clark biết được có tới 8 đến 10 địa điểm cần ném bom, ông lại vặn hỏi Sawyer, nếu ném bom hết tất cả những chỗ này, liệu có chắc Bin Laden sẽ chết không? Sawyer trả lời,
Cái này tôi không dám đảm bảo, nhưng tôi cho rằng nếu ném bom hết một lượt thì xác suất ít nhất cũng khoảng 80%. Clark thực sự nổi giận lôi đình. Ông tưởng dưới gầm bàn của tôi có cái nút bấm, ấn một cái là giết được Bin Laden chắc. Ông định bảo tôi báo cáo với Tổng thống thế nào đây? Thưa Tổng thống, mặc dù chiến dịch này sẽ tiêu tốn hàng trăm triệu đô la, cũng có khả năng khiến Mỹ gây chiến với một quốc gia có chủ quyền, và chắc chắn sẽ khiến ngài hứng chịu búa rìu dư luận rằng ngài phát động chiến tranh chỉ để đánh lạc hướng vụ Monica Lewinsky. Nhưng lợi ích thu về là rất khách quan. Chúng ta có tới 80% cơ hội tiêu diệt được Bin Laden đấy. Này Sawyer, ông có thể cư xử như một con người bình thường được không hả? Mặc dù lời lẽ của lãnh đạo rất khó nghe, nhưng Sawyer không hề nản lòng. Đã là do tin tình báo chưa đủ chính xác thì lần sau tôi sẽ cải thiện. Rất nhanh sau đó, Sawyer tưởng rằng mình đã đợi được cơ hội để lật ngược thế cờ. Tháng 2 năm 1999, văn bản gốc ghi nhầm 1996, trạm Alex lại nhận được tin báo Bin Laden sẽ cùng các thành viên hoàng gia các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE cắm trại tại sa mạc phía nam Kandahar. Mục đích chuyến đi là để săn một loài chim gọi là ô bướu, Hubara bustard. Lần này Sawyer đã khôn ra rồi. Vì đã đụng tường quá nhiều lần ở chỗ Clark, nên lần này ông ta đổi sang báo cáo với lãnh đạo khác. Ông ta tìm thẳng đến giám đốc CIA đương nhiệm George Tenet. Hắn xin cục trưởng đích thân ra mặt, huy động tên lửa quân đội san phẳng cái trại săn bắn đó, đảm bảo khiến Bin Laden chết không toàn thây. Thế nhưng, lần này lại càng không may. Tenet sau khi biết tin đã lập tức ngăn chặn chiến dịch. Lý do rất đơn giản. Nhà Trắng vừa mới ký kết một hợp đồng bán máy bay chiến đấu trị giá tới 8 tỷ đô la với UAE. Chưa đầy một tuần mà quay sang giết luôn hoàng tử nước người ta thì còn làm ăn buôn bán gì nữa. Lần đề xuất bị từ chối này không chỉ là ăn mắng nữa. Thực tế chứng minh, lời chỉ trích của lãnh đạo có thể không làm một người thay đổi cách làm việc, nhưng có thể làm người đó thay đổi vị trí công việc. Sau khi cấp cao thống nhất đánh giá, Sawyer bị cách chức trưởng trạm Alex, bị đẩy sang ngồi chơi sơi nước chờ nghỉ hưu. Như vậy, người nhiệt huyết nhất nước Mỹ trong việc muốn trực tiếp tiêu diệt Bin Laden trước sự kiện 9/11 coi như đã hoàn toàn rút lui khỏi vũ đài lịch sử. Tuy nhiên, ảnh hưởng của ông ta vẫn chưa biến mất, bởi vì những bản ghi âm nghe lén liên quan đến số điện thoại đã nhắc tới trước đó vẫn đang bị niêm phong kỹ trong trạm Alex. Vậy, bản ghi âm nghe lén này chứa đựng nội dung then chốt gì? Câu trả lời gói gọn trong hai chữ: họp kín. Thông qua nghe lén, trạm Alex biết được rằng tổ chức Al-Qaeda sẽ đến Kuala Lumpur, Malaysia để tổ chức một cuộc họp bí mật. Sau đó, nhờ chia sẻ thông tin từ trạm tình báo tại Riyadh, thủ đô Ả Rập Xê Út, CIA nhanh chóng xác định được danh tính chính xác của hai kẻ tham dự. Tên của chúng lần lượt là Nawab al-Hazmi và Khalid al-Midha. Cả hai đều là công dân Ả Rập Xê Út và đều đã được xác nhận là thành viên của tổ chức Al-Qaeda. Theo hồ sơ xuất nhập cảnh của Hải quan Ả Rập Xê Út, hai gã này hiện đang quá cảnh tại Dubai, AUE, sẵn sàng bay đến Kuala Lumpur dự họp bất cứ lúc nào. CIA lập tức phái đặc vụ lẻn vào nơi ở của hai kẻ này tại Dubai, chụp lại toàn bộ giấy tờ tùy thân của chúng. Họ còn phát hiện ra một chi tiết chấn động. Cả hai đều sở hữu visa nhập cảnh vào Mỹ loại nhiều lần. Đáp án đã quá rõ ràng. Hai thành viên Al-Qaeda sẽ bàn mưu tính kế cho phi vụ tiếp theo tại Kuala Lumpur, và mục tiêu sắp tới gần như chắc chắn là nước Mỹ. Và rồi, CIA lại triển khai một loạt các thao tác khiến người ta phải ngạt thở vì sự khó hiểu. Thứ nhất, họ không thể nghe lén thành công nội dung cuộc họp kín tại Kuala Lumpur. Al-Qaeda cụ thể muốn làm gì, họ hoàn toàn mù tịt. Thứ hai, điều vô lý hơn cả là CIA lại không hề chia sẻ kịp thời thông tin về hai kẻ này cho bất kỳ cơ quan an ninh quốc gia nào khác. Dù là Hải quan Mỹ, Sở Di trú hay FBI, không một ai biết gì về hai gã này ngoại trừ CIA. Kết quả là Hazmi và Midha, dù đã bị CIA nắm rõ danh tính trong lòng bàn tay, vẫn ung dung tự tại dắt tay nhau nhập cảnh vào Mỹ một cách chót lọt vào đầu năm 2000. Nói đến đây, chắc hẳn mọi người đã đoán ra thân phận của hai kẻ này. Không sai, hai huynh đệ này chính là những tên không tặc trong sự kiện 9/11.
Sau này, có rất nhiều đồn đoán về việc tại sao CIA lại mắc phải một sai lầm siêu to khổng lồ đến mức như vậy. Cá nhân tôi nghiêng về giả thuyết đã đề cập trước đó, chính là vấn đề muôn thuở trốn công sở. Rốt cuộc chiến công sẽ tính cho ai? Thứ nhất, CIA nhận định hai gã này chỉ là tép diêu trong Al-Qaeda. Nếu đưa tin này cho FBI, họ sẽ bắt người ngay. Khi đó, manh mối này ngoài việc trở thành chỉ tiêu thi đua KPI của FBI ra thì chẳng còn giá trị khai thác nào khác. Thứ hai, một khi hai kẻ này đã nhập cảnh, CIA càng không có động lực chia sẻ tình báo. Kể từ năm 1970, nhờ ơn Tổng thống Nixon, văn bản gốc dùng từ lóng Mỹ Thính Tông ám chỉ vụ nghe lén Watergate. Luật pháp Mỹ quy định rõ trách nhiệm của CIA chỉ giới hạn bên ngoài biên giới Hoa Kỳ, còn trong nước là địa bàn chính chủ của FBI. Thực tế, bộ đôi không tặc này nhập cảnh vào tháng 1 năm 2000. Lúc này còn cách sự kiện 9/11 tròn 21 tháng. CIA vẫn còn cả tá cơ hội để sửa sai. Thế nhưng, đến khi họ nhớ lại hai gã này thì đã rơi vào một thời điểm nực cười và thái quá hơn nhiều. Giữa tháng 8 năm 2001, một trường dạy bay ở bang Minnesota đã liên hệ với văn phòng ngoại tuyến của FBI. Họ báo cáo về một trường hợp hiếm gặp trong quá trình đào tạo. Một học viên tên là Zacharias Musawi có những biểu hiện bất thường. Hắn luôn miệng hỏi giáo viên xem liệu máy bay có thể mở cửa khi đang bay hay không. Hơn nữa, học viên này dường như không hề hứng thú với việc làm sao để hạ cánh máy bay. Cứ giảng đến phần hạ cánh là hắn lại lặn mất tầm. Phải nói rằng, ý thức an toàn của trường dạy bay bày là cực kỳ đáng nể. Qua điều tra của FBI, người anh em tên Musawi này quả thực là một phần tử Hồi giáo cực đoan. Trước đó, hắn rất có khả năng đã từng đến Afghanistan. FBI lập tức yêu cầu tất cả các trường dạy bay trên toàn lãnh thổ Hoa Kỳ cung cấp danh sách tất cả các học viên gốc Ả Rập đang theo học. Tổng cộng có khoảng 800 người. Sau đó, họ chuyển danh sách này cho CIA. Hy vọng CIA sẽ phối hợp đối chiếu với cơ sở dữ liệu của mình xem có đối tượng nào khả nghi hay không. Kết quả là vừa đối chiếu xong, CIA đứng hình. Có tổng cộng hơn 30 cái tên từng bị liệt vào diện khủng bố tiềm năng xuất hiện trong danh sách này. Trong đó, tất nhiên bao gồm cả hai huynh đệ Midda và Hasmi. Lúc này, chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là sự kiện 9/11 xảy ra. Nếu CIA, văn bản gốc ghi SAA, báo động ở cấp độ cao nhất, các đơn vị của Mỹ sẽ có sự đề phòng. Ít nhất thì hai tên này dù có thế nào cũng không thể bước chân lên máy bay. Thế nhưng, lựa chọn của CIA lại là đùn đẩy trách nhiệm. Thấy giấy không gói được lửa, CIA gửi trả lại danh sách hơn 30 người này cho FBI. Điều đáng nói là họ không hề chú thích rằng Midda và Hasmi đã được xác định chắc chắn là thành viên Al-Qaeda, càng không tiết lộ bất cứ thông tin nào liên quan đến cuộc họp kín ở Kuala Lumpur trước đó. Họ chỉ đơn giản trộn lẫn hồ sơ của hai gã này vào danh sách hơn 30 người kia rồi gửi đi cho xong chuyện, báo cáo cho có lệ. Và rồi, sự trùng hợp định mệnh lại xảy ra. Người tiếp nhận và xử lý thông tin này bên phía FBI lại là một đặc vụ tay mơ mới vào nghề. Không nằm ngoài dự đoán, anh ta đã không nhận thức được rằng hai cái tên trông có vẻ mờ nhạt trong danh sách kia sẽ mang đến hậu quả khủng khiếp như thế nào cho nước Mỹ. Khi thời gian bước sang năm 2001, tổ chức Al-Qaeda đã đón nhận được một thiên thời quan trọng để thực hiện thành công vụ 9/11, sự chuyển giao quyền lực của chính phủ Hoa Kỳ. Ngày 20 tháng 1 năm 2001, Tổng thống thứ 43 của Hoa Kỳ, George W. Bush, chính thức bước vào Nhà Trắng. Ngay sau đó, ông bổ nhiệm Condoleezza Rice làm Cố vấn An ninh Quốc gia, National Security Advisor. Với tư cách là người tổng hợp các chính sách an ninh toàn quốc và là người gác cổng cho mọi thông tin an ninh, bà Rice có cái nhìn thế nào về Al-Qaeda? Câu trả lời là không hề quen biết. Tháng 1 năm 2001, Giám đốc Trung tâm chống khủng bố Nhà Trắng Richard Clark đã có một buổi báo cáo công việc với bà Rice, giới thiệu về Bin Laden cũng như các mối đe dọa tiềm tàng mà Al-Qaeda gây ra cho nước Mỹ. Theo hồi ức của Clark,
bà Rice chưa từng nghe nói đến tổ chức Al-Qaeda bao giờ. Thực tế chứng minh, khi bạn cứ thao thao bất tuyệt về một nghiệp vụ mà lãnh đạo không hiểu, thì đó là một việc cực kỳ nguy hiểm. Sau buổi báo cáo này, vừa bước ra khỏi cửa, bà Rice đã giáng chức Clark xuống một bậc. Một mặt, đây tất nhiên là thủ đoạn chính trị đối với những quan chức cũ từ thời Clinton. Mặt khác là vì làm như vậy, Clark sẽ chỉ được báo cáo với cấp phó của Rice và bà sẽ không cần tốn thời gian nghe ông già này lại nhải nữa. Trên thực tế, sự coi thường của bà Rice đối với Al-Qaeda không chỉ dừng lại ở đó. Tháng 7 năm 2001, hàng loạt nhân vật và cơ quan bao gồm Tổng thống Ai Cập đương nhiệm Hosni Mubarak, Bộ trưởng Ngoại giao Taliban Ahmed Mutawakil cùng cơ quan tình báo Ả Rập Xê Út và Jordan đều đã gửi cảnh báo khẩn cấp đến Washington. Nội dung các cảnh báo đều rất nhất quán. Al-Qaeda đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công khủng bố quy mô chưa từng có nhắm vào lãnh thổ Hoa Kỳ. Thậm chí, trong bản báo cáo tóm tắt hàng ngày cho Tổng thống PDB ngày 6 tháng 8 năm 2001, tiêu đề đã ghi trực tiếp Bin Laden quyết tâm tấn công nước Mỹ. Nhưng chúng ta hãy cùng xem, với tư cách là cố vấn an ninh quốc gia, bà Rice đã cống hiến một pha xử lý đi vào lòng đất đáng được ghi vào sử sách như thế nào. Tôi không nhớ rằng các tế bào Al-Qaeda là vấn đề mà chúng tôi được thông báo là cần phải ra tay xử lý. Thưa tiến sĩ Rice, chẳng phải sự thật là bản báo cáo tóm tắt hàng ngày cho Tổng thống PDB ngày 6 tháng 8 đã cảnh báo về các cuộc tấn công có thể xảy ra ngay trong nội địa nước Mỹ hay sao? Và tôi xin hỏi bà có nhớ tiêu đề của bản báo cáo đó không? Tôi tin rằng tiêu đề của nó là Bin Laden quyết tâm tấn công bên trong nước Mỹ. Đúng là có bệnh. Sau khi Clark dần rút lui, trong số 3 người quan tâm nhất đến Bin Laden trên toàn nước Mỹ thì đã mất đi 2. Niềm hy vọng duy nhất của cả làng giờ đây chỉ còn lại nhân vật đã xuất hiện trước đó, John O'Neill. Và số phận cá nhân của ông lại càng khiến người ta phải xót xa hơn. Tháng 10 năm 2000, O'Neill đích thân dẫn đội đến Yemen để điều tra vụ tấn công khủng bố của Al-Qaeda nhắm vào tàu khu trục USS Cole của Mỹ tại cảng Aden. Vụ án này có mối liên hệ chằng chịt với sự kiện 9/11. Ví dụ, cả hai vụ tấn công đều được lên kế hoạch trong cuộc họp kín tại Kuala Lumpur kia. Người phụ trách sắp xếp hậu cần và nguồn quỹ của giới lãnh đạo Al-Qaeda trong hai vụ này cũng là cùng một người. Điều này có nghĩa là nếu FBI cứ men theo manh mối điều tra mà đào sâu tiếp thì điểm cuối của sợi dây này chính là phát hiện ra âm mưu 9/11. Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, O'Neill và các đồng đội đã thấm thía sâu sắc thế nào là địch ở tại bản năng tự, ý chỉ kẻ thù nằm ngay trong nội bộ. Đầu tiên, thông qua việc thẩm vấn đột xuất các nghi phạm trọng điểm, FBI cuối cùng cũng biết được thông tin mà lẽ ra họ phải được chia sẻ từ lâu. Al-Qaeda từng tổ chức một hội nghị thượng đỉnh bí mật tại Kuala Lumpur. Tất nhiên, FBI đành bất lực dừng bước tại đó. Thực tế chứng minh, các thành viên Al-Qaeda chính hiệu có thể không chịu nổi đòn tra khảo mà bán đứng tổ chức, nhưng CIA thì tuyệt đối không làm Al-Qaeda thất vọng. Trước hàng loạt câu hỏi của FBI, họ trước sau như một, giữ mồm giữ miệng, kín như bưng. Cuộc thẩm vấn rơi vào bế tắc. O'Neill còn bị người ta chơi xấu sau lưng. Cuối năm 2000, Đại sứ Hoa Kỳ tại Yemen, Barbara Bodin, đã đích thân gọi điện cho Bộ Ngoại giao Mỹ, yêu cầu điều chuyển O'Neill về nước ngay lập tức. Lý do bà đưa ra là O'Neill thường xuyên xảy ra xung đột với lực lượng quân cảnh địa phương. Nhưng thực tế trớ trêu thay, sau vài tháng làm việc chung, O'Neill và người đứng đầu cơ quan an ninh chính trị Yemen, tướng Ghalib al-Khamis, vừa mới kết nghĩa huynh đệ xong. Cứ thế, mang theo sự không cam tâm và nỗi lạc lõng, O'Neill rời tuyến đầu trở về New York. Bấy lâu nay, nhờ năng lực nghiệp vụ đỉnh cao và sức hút cá nhân mạnh mẽ, uy tín của O'Neill trong lòng anh em FBI rất cao. Nhưng lại có một người cực kỳ ghét ông. Thật không may, người đó lại là giám đốc FBI đương nhiệm Louis Freeh. Vì vậy, không lâu sau khi về New York, O'Neill đã bị lãnh đạo gọi lên nói chuyện. Đại ý là, thời buổi Thái Bình rồi, ông xem có nên cân nhắc nhường cơ hội lại cho lớp trẻ hay không. Thôi thì, đơn vị bạn thì ngáng chân triệt để, cấp trên trực tiếp thì chèn ép bài trừ, còn Nhà Trắng thì mù mờ không hiểu chuyện. Chỉ bằng về hưu để giải thoát cho bản thân. Ngày 22 tháng 8 năm 2001,
O'Neill rời khỏi FBI sau 20 năm cống hiến. Nhờ kinh nghiệm dày dặn, quan hệ rộng và thâm niên cao, hàng loạt doanh nghiệp đã xếp hàng chìa cảnh O'Neill mời chào ông. Trong vô số lời mời làm việc, offer, ông đã chọn nơi trả mức lương cao nhất, Giám đốc an ninh của Trung tâm Thương mại Thế giới WTC. Ngày 11 tháng 9 năm 2001. Đó là ngày đi làm thứ 20 của O'Neill tại Trung tâm Thương mại Thế giới. Ông đã đón nhận cái kết của cuộc đời mình theo một cách mỉa mai và chua xót nhất. Người từng nhìn thấy mối đe dọa từ Al-Qaeda rõ ràng nhất trên toàn nước Mỹ, cuối cùng lại trở thành nạn nhân của chính tổ chức này. Ngay bên trong tòa kiến trúc biểu tượng của nước Mỹ mà ông có trách nhiệm bảo vệ, ông đã chết dưới tay kẻ thù mà mình đã dành cả đời nỗ lực để ngăn chặn. Các bạn thấy đấy, dù là đặc vụ FBI như John O'Neill hay lính đặc nhiệm trên xa trường, yếu tố quan trọng nhất để xử lý mọi tình huống chính là sự linh hoạt và bền bỉ. Và đó cũng chính là tiêu chí để mình chọn chiếc quần đồng hành mỗi ngày, quần Kaki Jogger. Tại sao lại là Kaki Jogger? Thứ nhất, độ bền nồi đồng cối đá. Chất vải kaki cao cấp, dày dặn nhưng không bí, đủ sức cày cuốc cùng bạn từ văn phòng ra đến quán cà phê hay thậm chí là những chuyến đi phượt đường dài. Thứ hai, thoải mái tối đa. Form jogger bo gấu gọn gàng, kết hợp độ co giãn đa chiều, giúp bạn vận động cực kỳ thoải mái. Đứng lên ngồi xuống, chạy nhảy hay ngồi xe máy cả ngày đều không lo bị gò bó. Thứ ba, đa dụng. Thiết kế nhiều túi sâu và tiện lợi, đúng chất tactical, chiến thuật nhẹ nhàng, anh em tha hồ đựng điện thoại, ví, chìa khóa mà không lo rơi rớt. Phối với áo thun hay sơ mi đều toát lên vẻ nam tính, bụi bặm nhưng vẫn đủ lịch sự. Đừng để trang phục làm vướng víu bước chân của bạn. Anh em nào muốn sở hữu một chiếc quần cân mọi hoàn cảnh với mức giá cực kỳ hợp lý, hãy bấm ngay vào đường link bên dưới phần mô tả nhé. Đang có ưu đãi riêng cho khán giả của kênh đấy.